Lâm Canh Tân đã bật khóc trong ngày quay Walking with the Phoenix và nhìn Triệu Lệ Dĩnh với đôi mắt đẫm lệ. Walking with the Phoenix thật điên rồ và đã trở thành một bộ phim truyền hình cấp hiện tượng vào năm 2024. Trong năm tới, tôi sợ rằng sẽ không có ai có thể sánh bằng với bộ phim này. Lâm Canh Tân đã ở lại. Đoàn làm phim tổng cộng 144 ngày, cô ấy thậm chí còn bật khóc vào ngày quay phim. Hầu như mọi người đều biết rằng Lâm Canh Tân không thể rời xa hoàng tử của mình. Vốn dĩ khi chụp ảnh tập thể, tâm trạng của Lâm Canh Tân vẫn rất ổn định, anh ấy rất vui vẻ chụp ảnh cùng mọi người cầm hoa. Sau khi chụp ảnh tập thể, Lâm Canh Tân lặng lẽ khóc trên một tảng đá bên sông. Mọi người đến an ủi anh, đặc biệt là hoàng tử Triệu Lệ Dĩnh, người đã trực tiếp dựa vào Lâm Canh Tân. Cô cầm điện thoại lên và mắng Lâm Canh Tân. Quá nghiêm túc, khuôn mặt của anh ấy được chụp ảnh trực tiếp. Bạn đã bao giờ nhìn thấy Lâm Canh Tân như thế này chưa? Anh ấy nhìn anh chó nửa như an ủi, nửa đùa giỡn. Trong quá trình này, Lâm Canh Tân không ngừng nhìn về phía hoàng tử Chao Seo Dao, người luôn quen làm kiếm khách, nhìn anh chó với ánh mắt dịu dàng, chạm vào mặt và đầu anh ta, trong mắt anh ta đầy ắp của tình yêu. Triệu Lệ Dĩnh là một cô gái nhỏ ngây thơ trước khi kết hôn với Phân Sao Phân, nhưng sau khi ly hôn, toàn bộ tính khí của cô đã thay đổi. Chỉ khi đối mặt với Lâm Canh Tân, Triệu Lệ Dĩnh mới trở nên lém lỉnh như vậy. Hoàng tử càng an ủi cô, Shin Chơ Sen Jun càng buồn hơn. Việc quay phim hoàn thành đồng nghĩa với việc cô không thể ở bên Triệu Lệ Dĩnh như bây giờ được nữa. Những người hâm mộ biết đến Lâm Canh Tân đều biết rằng giấc mơ của cô gái 900 triệu tuổi này là thứ dễ bị cảm động nhất, và mọi chuyện thường xảy ra vì kịch tính. Hơn nữa, người đứng trước mặt anh lại là Triệu Lệ Dĩnh, người mà anh ấy yêu thích. Thích nhất nhưng không lấy được. Khi một phóng viên hỏi về mối quan hệ của Triệu Lệ Dĩnh và Phân Sao Phân trong một cuộc phỏng vấn, việc quản lý biểu cảm trên khuôn mặt của Lâm Canh Tân ngay lập tức thất bại. Mọi người đều biết anh ấy thích Triệu Lệ Dĩnh đến mức nào. Có lẽ bạn thực sự nên nói về điều đó. Một ngày nào đó, hai bạn sẽ đưa ra thông báo chính thức. Sen New Jun có thể đảm bảo rằng Weibo sẽ bị tê liệt. Trong thời đại mà các vở kịch ngắn và kịch bản tràn lan, Walking with the Phoenix nổi lên từ vũng lầy và vẫn chưa bị ô nhiễm, và Triệu Lệ Dĩnh không thể thiếu khi được mời đóng vai chính trong Walking with the Phoenix. Triệu Lệ Dĩnh chỉ góp mặt một lần. Yêu cầu được trở thành ngôi sao của Walking with the Phoenix. Nhà sản xuất của Go cũng đề nghị Go Jae Lâm Canh Tân đóng vai chính. Walking with the Phoenix không sử dụng kỹ thuật quay màn hình xanh keo kiệt, từ trang phục của các nhân vật đến đạo cụ, tất cả đều là những con rối cổ bán chạy nhất trong những năm gần đây. Địa điểm quay ngoài trời của đoàn làm phim là ở huyện Di Nguyên, Lý Xuôi. Thành phố, tỉnh Chiết Giang, thành phố cổ tích Di Nguyên và đỉnh Hồ Định Hồ, Haoxi, hoa đào và nước chảy đóng góp những cảnh cổ xưa cho toàn bộ vở kịch. Từ Sinh Nguyen Lót đến chợ nổi, tất cả đều do đoàn làm phim xây dựng. Trong vở kịch, Vua Tất Thương Anh Hùng như vậy, Triệu Lệ Dĩnh tham gia nhóm học kỹ năng trước vài tháng để chiến đấu thuận lợi. 85 bông hoa khác với sự nghiêm túc như vậy thì có 85 bông hoa nào có thể làm được. Antiphon luôn tố Triệu Lệ Dĩnh là cô gái quê ba đời gần đây. Ở tuổi nào bạn vẫn dùng lý do này để coi thường người khác. Điều duy nhất của Du Hành cùng Phượng Hoàng khiến Sen Yoo Jun cảm thấy không vui chính là phần cuối. Nhưng mấy ngày nay, cặp đôi Thẩm Ngọc và Triệu Lệ Dĩnh không thể rời đi. Hãy quay chương phụ càng sớm càng tốt nhé. Rất mong chờ Vương Thần và Thần Quân xuất hiện trên màn ảnh cùng con gái Yuin của họ. Không hai, họ cũng đang chơi, người đẹp bị thương nặng. Nhìn Triệu Lệ Dĩnh và Yang Ji cùng nhau, sự khác biệt là rõ ràng. Lua Sâng, cái tên này dường như mang một màu sắc thần bí, khiến người ta muốn khám phá câu chuyện đằng sau nó. Luo Seng là một cái tên thơ mộng và giàu trí tưởng tượng, dường như đang kể một câu chuyện huyền thoại về cuộc đời, số phận và sự theo đuổi. Cái tên này tràn đầy sức mạnh và lòng dũng cảm, như thể người ta có thể nhìn thấy một nhân vật không ngừng đấu tranh và tiến về phía trước. Dù là thương hiệu cá nhân hay tên sản phẩm, Luo Seng đều có sức quyến rũ và hấp dẫn độc đáo. Nó không chỉ là một cái tên mà còn là biểu tượng của những giấc mơ. Chúng ta hãy hy vọng Luo Seng có thể mang đến nhiều bất ngờ và cảm động hơn, đồng thời chúng ta hãy cùng nhau chứng kiến diễn biến của câu chuyện huyền thoại này. Ngay khi bộ phim truyền hình Phượng Hoàng Du Hành được phát sóng, toàn bộ thị trường phim truyền hình Trung Quốc trở nên sôi động. Tức là,
Bộ phim này tuy nổi tiếng nhưng đánh giá của mỗi người về nó là khác nhau. Có người nói hay, có người nói không hay, ý kiến ở phần bình luận rất chia rẽ. Một số người đặc biệt thích cách sắp đặt nữ A và nam O và thấy nó khá sáng tạo. Nhưng trên thực tế, bối cảnh này đã được sử dụng quá mức trong nhiều bộ phim truyền hình trực tuyến nhỏ và không có gì mới về nó. Ngoài ra, diễn xuất của các diễn viên cũng gây thất vọng. Lâm Canh Tân năm nay đã 36 tuổi, có vẻ như ngoại hình và vóc dáng của anh ấy không còn đẹp như trước nữa. Hình ảnh thần thánh như vậy thật khó chấp nhận. Bạn không còn trẻ nữa nên hãy làm những bộ phim truyền hình có chiều sâu, cổ tích phù hợp với giới trẻ hơn và không gây khó chịu cho khán giả nữa. Tưởng rằng Triệu Lệ Dĩnh có thể dựa vào sự nổi tiếng của mình với tư cách là một nữ diễn viên hậu 85 để cứu vãn danh tiếng xấu trước đây, nhưng không ngờ rằng cô cũng sẽ trở thành một trong những nhân tố then chốt khiến danh tiếng sa sút. Thật bất ngờ, diễn xuất của anh ấy thực sự không thể chịu nổi, thật kinh khủng. Điều đó khiến mọi người cảm thấy xấu hổ và tôi thực sự không thể khen ngợi bạn. Từ diễn xuất của cô trong cảnh chấn thương nghiêm trọng, có thể thấy rõ khoảng cách giữa cô và các nữ diễn viên quyền lực khác. Chuyện gì đang xảy ra vậy? 01 Triệu Lệ Dĩnh trong cốt truyện gần đây, Thẩm Lệ do Triệu Lệ Dĩnh thủ vai đã tỏa sáng. Cô ấy dám một mình thách đấu với một nhân vật phản diện như The Demon, thậm chí còn thực hiện một động tác khó khăn, cô ấy đâm thẳng vào bụng đối thủ. Và đoán xem, Thẩm Lệ không những bình an vô sự mà còn thành công đánh bại ác quỷ. Đây thực sự là một hoạt động bắt mắt. Cô ấy không phải Phượng Hoàng, mà giống Tôn Ngộ Không hơn. Nhìn hình ảnh này, quả thực khiến người ta cảm thấy có chút buồn cười. Trong tình huống này, Thẩm Lệ chỉ bị một số vết thương ngoài da, quả thực là nhìn thế nào cũng cảm thấy quá giả tạo. Trên mặt cô chỉ có một vết xước nhỏ, gần như không ảnh hưởng gì đến nhan sắc của cô. Nhìn quần áo của cô, chỉ có cổ tay áo bị cô ý xé rách, có chút vết máu, khiến người ta có cảm giác đứt gãy. Nói chung cô ấy vẫn đẹp. Phải nói thật, đây là lần đầu tiên tôi thấy cách trang điểm cẩu thả như vậy. Nó trông giống như một bức vẽ ngẫu nhiên, không thực tế chút nào. Điều đáng ngạc nhiên nhất là Thẩm Lệ trông không có vẻ bị thương nặng. Vẻ mặt của cô ấy rất thoải mái và tự nhiên, đôi mắt mở to, trông có vẻ tràn đầy năng lượng hơn nam chính. Thật khó để tưởng tượng rằng cô ấy vừa trải qua một trận chiến khốc liệt. Khán giả đang say sưa theo dõi thì đột nhiên camera chuyển sang hình ảnh Thẩm Ly đang nằm trên giường. Cảnh tượng này khiến khán giả bất ngờ. Hóa ra chân của cô đã bị gãy. Nó thực sự bất ngờ. Nhưng cái thứ quanh cổ cậu là gì vậy? Từ tình huống trước đó, có vẻ như trên cổ Thẩm Lệ không có vết thương nào. Chắc chắn là bị vặn vẹo. Và miếng gạc mềm quấn quanh cổ cô ấy có lẽ chỉ để trưng bày thôi chứ thực sự có thể không thể cố định được cổ cô ấy. Bằng cách này, đạo diễn chỉ đơn giản là đang chơi đùa với chỉ số IQ của khán giả. Màn trình diễn của Triệu Lệ Dĩnh thực sự rất bắt mắt. Đánh giá trạng thái của cô ấy trong vở kịch, cô ấy giống như một con rồng tràn đầy năng lượng, nhảy múa, không có cảm giác mệt mỏi sau một trận chiến lớn. Màn trình diễn của cô ấy thực sự tuyệt vời, tràn đầy sức mạnh và năng lượng, khiến bạn muốn xem tiếp. Thành thật mà nói, tôi rất xấu hổ khi xem cảnh cô ấy khóc. Sau khi nam chính dừng lại, cô giả vờ khóc ở đó, mắt không đỏ, chỉ trực ra vài giọt nước mắt. Sau đó, người hâm mộ của cô ấy bắt đầu khen ngợi cô ấy bằng đủ mọi cách. Bạn có thực sự không xấu hổ về cô ấy không? Tôi nghĩ diễn xuất phải có cảm xúc thật. Tôi thực sự không thể chịu nổi những cảnh khóc giả tạo như thế này. Có vô số tình tiết về người đẹp bị thương trong phim truyền hình cổ trang, nhưng hiệu ứng diễn xuất của các diễn viên khác nhau là rất khác nhau. Màn trình diễn của một số người buồn tẻ và nhàm chán như mặt nước phẳng lặng, trong khi một số người có thể khiến trái tim mọi người đau nhức. Có vẻ như diễn xuất thực sự không phải là thứ bạn có thể dựa vào. 02 Lưu Thi Thi trong Quan Sơn Nhất Niệm, Lưu Thi Thi cũng có một cảnh trọng thương, đầy ấn tượng. Trong cảnh này, nhân vật của cô bị thương nặng, xem mà đau lòng. Cô vào vai Nhậm Như Ý, người cuối cùng đã giành được sự tin tưởng của đồng đội nhưng đột nhiên bị bao phủ bởi sự hiểu lầm, khiến cô không thể tự vệ. Nhậm Như Ý bị bao vây không thể chạy thoát, cuối cùng bị thương nặng trốn thoát khỏi hiện trường. Sắc mặt cô tái nhợt, yếu ớt dựa vào vai Dương Anh, xem cảnh tượng này thực sự rất đau lòng. Trên thực tế, Lưu Thi Thi đã rất cố gắng trong cảnh này. Vết máu trên mặt cô ấy trông giống như một lớp trang điểm đặc biệt, khiến cô ấy cắn môi. May mắn thay,
Kỹ năng diễn xuất của Liu Sisi đủ mạnh và cô đã thành công trong việc kìm nén cảm giác kỳ lạ này. Đặc biệt khi nhìn thấy nhân vật nam chính, cô đã bộc lộ nội tâm chán nản và không có khả năng diễn đạt cảm xúc sâu sắc vào lòng người của Nhậm Như Ý. Cô ấy thực sự đã làm cho nhân vật này trở nên sống động và khiến mọi người liên tưởng đến cô ấy. Trong đôi mắt đẫm lệ này có sự bướng bỉnh không thể khuất phục. Nhìn họ, ai mà không cảm động và thương xót họ. Cuối cùng, đôi mắt của cô ấy thực sự tuyệt đẹp. Bạn có thể cảm nhận rõ ràng, dưới hành động ấm áp của nam chính, trái tim của nữ chính bị ánh nắng ấm áp làm tan chảy, càng ngày càng mềm mại hơn. Đôi mắt đó tràn đầy sự biết ơn và ấm áp đối với nam chính, như thể cả thế giới đều trở nên tươi sáng hơn vì anh ấy. Đối với Liu Sisi, cảnh quay này chính là bằng chứng thuyết phục nhất phá tan những nghi ngờ về khả năng diễn xuất của cô từ thế giới bên ngoài. Thông qua kỹ năng diễn xuất tuyệt vời của mình, cô đã làm sống động các nhân vật của mình, cho phép mọi người thấy được sức mạnh và tiềm năng của cô với tư cách là một diễn viên. Đây không chỉ là sự bùng nổ về kỹ năng diễn xuất mà còn là bước đột phá quan trọng trong sự nghiệp diễn xuất của cô. Không còn nghi ngờ gì nữa, cảnh quay này sẽ trở thành một cột mốc quan trọng trong sự nghiệp diễn xuất của Liu Thi. 03. Dương Tử. Nếu bạn đang tìm kiếm một diễn viên trẻ có thể khiến các nữ diễn viên sinh sau năm 1985 cảm thấy áp lực, thì Dương Tử chắc chắn là một lựa chọn không tồi. Kỹ năng diễn xuất và sự nổi tiếng của cô đều đủ mạnh để khiến các diễn viên khác phải lo lắng. Nếu chỉ nhìn vào ngoại hình của cô ấy, có lẽ ngoại hình của cô ấy không nổi bật bằng Triệu Lệ Dĩnh và Liu Sisi. Nếu nói về kỹ năng diễn xuất thì Dương Tử chắc chắn là một thủ lĩnh xứng đáng. Khả năng diễn xuất của cô ấy hoàn toàn có thể đè bẹp các diễn viên khác, quả là ấn tượng. Đánh giá cảnh, Merlin Killing, trong Sauvignon Blanc, kỹ năng diễn xuất của Dương Tử thực sự vượt trội so với những diễn viên được coi là nổi tiếng. Cô ấy đã hoàn toàn làm sống động nhân vật và khiến mọi người thực sự cảm nhận được những cảm xúc bên trong của nhân vật. Loại sức mạnh và sự tận tâm này thực sự rất ấn tượng. Tiểu yêu mà cô đóng lúc đầu hoàn toàn bối rối không biết người đứng sau là ai, mệt mỏi ngã xuống đất không cử động được. Nhưng trong lòng cô lại rất bướng bỉnh, quát lớn với những người xung quanh. Tôi muốn xem các người còn có thủ đoạn gì nữa. Đây là Serial, một cô gái cứng rắn và kiên cường. Nhưng cô không bao giờ ngờ rằng đối phương thực sự sẽ đến để trả thù vì những gì cha ruột của cô, Chi Chen, đã làm. Tay tôi bị trói chặt đến nỗi tôi không thể cử động được. Những cánh hoa đó trông thật đẹp nhưng lại sắc như dao, đâm sâu vào cơ thể tôi. Tôi cảm thấy đau đớn dữ dội, máu chảy ra từ vết thương, nhuộm đỏ lớp tuyết trắng dưới người tôi. Tuy nhiên, Tiêu Giao vẫn kiên quyết không thừa nhận, cô khẳng định mình là con gái của Hạo Linh Vương, không liên quan gì đến Xích Thần. Mặc dù cơ thể của Serial đầy máu và vô cùng đau đớn, cô ấy không bao giờ từ bỏ niềm tin mà cô ấy giữ sâu trong trái tim mình. Ở cảnh cuối cùng, hơi thở của Serial yếu ớt và cô ấy thậm chí không thể nhắm mắt khi qua đời. Dù không nói một lời nào và thậm chí không nhắm mắt lại nhưng kỹ năng diễn xuất của Dương Tử quả thực gây sốc. Khán giả vô cùng xúc động, nước mắt vô tình chảy dài trên má. Tôi không ngờ những bông hoa non lại có thể diễn giải từ một cách sống động đến vậy. Đôi mắt của Serial trống rỗng và vô hồn, như thể linh hồn của cô đang dần rời khỏi cơ thể, chỉ còn lại một lớp vỏ vô hồn. Dù chúng tôi có gọi thế nào, cô ấy cũng không thể tỉnh dậy và dường như đã chìm vào giấc ngủ sâu. Mặc dù hiệu ứng đặc biệt trong cảnh này không nổi bật và diễn xuất của diễn viên cũng không xuất sắc nhưng Dương Tử đã thực sự làm sống động cảnh nổi tiếng trong tiểu thuyết. Cô ấy đã tự mình dàn dựng toàn bộ cảnh quay, điều này thực sự đáng ngưỡng mộ về khả năng diễn xuất của cô ấy. Xem ra thực lực của nàng cũng không có áp đảo, thật sự là bùng nổ. Trong các bộ phim cổ tích ngày nay, không phải vì họ không có kỹ năng diễn xuất tốt mà vì các diễn viên nổi tiếng thực sự khó có thể diễn xuất tốt như Dương Tử. Nếu họ có được khả năng diễn xuất của Dương Tử thì những bộ phim cổ tích sẽ không trở nên tệ hơn. Khi đóng cảnh, Mỹ Nhân trọng thương, diễn xuất của ba nữ diễn viên Triệu Lệ Dĩnh, Liu Thi và Dương Tử thực sự khác nhau. Khi Triệu Lệ Dĩnh diễn xuất, bạn sẽ cảm thấy cô ấy thực sự không thể nhịn được nữa. Sự đau đớn và giằng co thật đau lòng khi xem. Liu Sisi chú ý nhiều hơn đến các chi tiết, từ ánh mắt đến động tác, cô bộc lộ sự ngoan cường và kiên trì của nhân vật. Về phần Dương Tử, cô ấy là kiểu người chỉ cần nhìn thoáng qua là có thể biết được cô ấy đang cố chấp, nhưng dù vậy,
bạn cũng có thể cảm nhận được sự kiên trì và bản lĩnh của cô ấy. Nhìn chung, ba nữ diễn viên đều diễn xuất tốt, nhưng lại có phong cách và thế mạnh khác nhau. Vết thương của Liu Sisi khiến trái tim cô cảm động sâu sắc. Mỗi hành động của nhân vật này giống như một bức tranh tan vỡ nhưng đẹp đẽ, khiến người ta không khỏi xót xa cho anh. Mỗi cử chỉ tinh tế của anh đều toát lên một sức hút riêng, như thể người ta có thể nhìn thấy sự mong manh và đau đớn trong trái tim anh. Nhìn anh, bạn không khỏi bị lây nhiễm cảm xúc của anh và cảm thấy buồn, bất đắc dĩ cho anh. Sự cộng hưởng cảm xúc này khiến mọi người hiểu sâu sắc hơn về nhân vật này, đồng thời trân trọng sự tiếp xúc và trải nghiệm mà anh ấy mang lại sâu sắc hơn.